Trong đấu la đại lục, để tu luyện đến cấp bậc phong hào đấu la không phải là chuyện dễ dàng, nó chính là ao ước của hết thảy hồn sư. Và khi đạt đến trình độ này, đa số các phong hào đấu la đều lựa chọn tọa trấn tại một tông môn hay thế lực mạnh mẽ nào đó. Trên toàn đại lục mà nói, số lượng phong hào đấu la chiếm số lượng rất ít chính bởi sự khó khăn khắc khổ trong quá trình tu luyện. Vậy, những cái tên này là ai? Trong video ngày hôm nay, hãy cùng mình điểm qua tất tần tật những phong hào đấu la trên toàn đại lục nhé! Mình sẽ chia ra theo từng thế lực một để tránh bị bỏ sót, các bạn hãy kiểm chứng cùng mình xem có đúng không nha! Đầu tiên, phải kể đến gia tộc Lam Địa Bá Vương Long. Cho đến hiện tại, gia tộc này đã bị xóa sổ khỏi đại lục sau cuộc chiến đẫm máu với Vũ Hồn Điện. Tại đây, có duy nhất một phong hào đấu la và người này cũng đồng dạng là tông chủ của gia tộc. Tuy không được nhắc đến tên cụ thể, nhưng ông được biết đến với thực lực 95 cấp. Phong hào đấu la hệ cường công này sở hữu cho mình Vũ Hồn Lam Địa Phách Vương Long vô cùng mạnh mẽ. Chỉ đáng tiếc, sau khi bị Vũ Hồn Điện tập kích bất ngờ, ông đã đồng quy vu tận chiến đấu bảo vệ tông môn và hy sinh trong cuộc chiến đẫm máu này. Tiếp đến, cũng có duy nhất một phong hào đấu la tọa trấn chính là Học viện Sử Lai Khắc. Đây chính là cái nôi đào tạo ra 7 vị thần, nhưng chỉ có một người bảo kê chính là Độc Đấu La. Độc Đấu La hay còn gọi là Độc Cô Bác, giữ chức vị chủ tịch trưởng lão Học viện Sử Lai Khắc. Với hồn lực 93 cấp, võ hồn biết lên xa hoang, ông được rất nhiều người phải dè chừng vì khả năng dùng độc đỉnh cao. Tiếp theo phải kể đến hai vị phong hào đấu la có ngoại hình xuất chúng tọa trấn tại tông môn giàu nhất nhì đại lục. Không phải ai xa lạ, chính là Kiếm Đấu La và Cốt Đấu La của Thất Bảo Lưu Ly Tông. Kiếm Đấu La Trần Tâm vang danh sở hữu 97 cấp hồn lực, võ hồn Thất Sắc Kiếm của ông là top những võ hồn đẹp mắt nhất. Cũng bởi khả năng tự cày chay, cho nên đa số người xem khi quá chán với việc nhân vật chính được làm VIP đã quay trở lại thành fan trung thành của vị đấu la này. Bên cạnh ông, Cốt Đấu La Cổ Rong cũng là một nhân tài hiếm gặp khi sở hữu hồn lực 97 cấp, vũ hồn Cốt Long của Mãn Nhãn không kém. Tuy nhiên, dù có thực lực mạnh mẽ là thế, mình cũng cảm thấy nhân vật này ít có đất diễn, khiến ông chưa thể lấy lòng hết thảy người hâm mộ. Bên cạnh Thất Bảo Lưu Ly Tông, một tông môn nữa cũng ẩn danh rất lâu, phải kể đến Hạo Thiên Tông. Tông môn sở hữu khí vũ hồn mạnh nhất đại lục này có đến 8 vị phong hào đấu la tồn tại. Đầu tiên là Đường Thần, tuyệt thế đấu la 99 cấp, võ hồn Hạo Thiên Truy. Sau này, trên con đường đi đến thực lực thần cấp, ông đã được lựa chọn làm người kế thừa thần vị Tu La Thần. Người thứ hai chính là Đường Khiếu, tông chủ hiện tại của Hạo Thiên Tông, sở hữu cho mình võ hồn Hạo Thiên Chùy hệ cường công với hồn lực 97 cấp. Ông được mệnh danh là phong hào Khiếu Thiên Đấu La. Tiếp đến Hạo Thiên Tông cũng là nơi có cho mình phong hào đấu la trẻ tuổi nhất. Người này không ai khác chính là Đường Hạo hay còn gọi là Hạo Thiên Đấu La. Sở hữu 97 cấp hồn lực chính bởi tự thân vận động, đây chính là phong hào đấu la khét tiếng nhất đại lục. Thậm chí khi bùng nổ hồn hoàng thực lực của ông gần như có thể chạm đến thực lực thần cấp. Bên cạnh đó, 5 vị trưởng lão tại nơi này cũng đều đạt đến thực lực phong hào đấu la. Ngoại trừ Liệt Dương Đấu La 92 cấp, những người khác chưa được đề cập rõ ràng. Tiếp theo trong video này phải kể đến Vũ Hồn Điện. Thế lực này sở hữu gần một nửa số hồn sư trên toàn đại lục. Đầu tiên phải kể đến Giáo Hoàng tiền nhiệm Thiên Tầm Tật. Ông sở hữu võ hồn Lục Dược Thiên Sứ, hồn lực 95 cấp, phong hào Thiên Sứ Đấu La. Sau khi phong hào đấu la yểu mệnh này chính là Giáo Hoàng đương nhiệm Bỉ Bỉ Đông. Nhân vật chính của phe phản diện sở hữu võ hồn Song Sinh với thực lực lên đến 99 cấp. Đây cũng là thực lực nàng tự thân tu luyện, mang sức sát thương vô cùng mạnh mẽ. Sau nàng chính là Thiên Nhậm Tuyết với thực lực 100 cấp thanh thân. Kế thừa võ hồn Lục Dược Thiên Sứ đã đến trình độ thần cấp. Tuy nhiên, đây cũng là một nhân vật đáng tiếc khi sau này thần vị của nàng đã bị phá vỡ. Và tiếp theo, sau hai vị thần, chúng ta phải kể tới 7 vị cung phụng của Vũ Hồn Điện. Đầu tiên chính là Thiên Đạo Lưu, tuyệt thế đấu la 99 cấp, võ hồn Lục Dược Thiên Sứ, phong hào Thiên Sứ Đấu La. Tiếp đến, sau ông chính là Kim Ngạc Đấu La, nhị cung phụng của Vũ Hồn Điện. Ông sở hữu võ hồn Quảng Kim Ngạc Vương, hồn lực đạt tới 98 cấp. Tiếp theo đó là Tam cung phụng, Tứ cung phụng, Ngũ cung phụng, Hàng Ma Đấu La, Thiên Quân Đấu La đều sở hữu 96 cấp hồn lực. Bên cạnh đó còn có Cúc Đấu La, Thủy Đấu La 95 cấp với võ hồn dung hợp kỹ siêu cấp mạnh mẽ. Tuy nhiên, hai nhân vật này cũng đã sớm về với cát bụi dưới uy lực mạnh mẽ của Đường Tam. Tiếp đến là một thế lực bí ẩn, không thể không nhắc đến chính là Hải Thần Đảo. Đầu tiên là Ba Tài Tây, tuyệt thế đấu la 99 cấp, chức vị đại tế ti của Đại Thần Đảo. Nàng sở hữu vũ hồn Hải Thần, hồn lực 99 cấp, phong hào Hải Thần Đấu La. Sau đó là Hải Long Đấu La 95 cấp và những vị còn lại thuộc thất thành thủ hộ giả đều đạt 92 đến 94 cấp hồn lực. Chính bởi sự mạnh mẽ này mà không ai dám xâm lấn đến thế lực thần bí trên đại dương. Cuối cùng chính là Đường Môn với tất cả đám quái vật sau này đều trở thành thần. Trên đây là tất cả các phong hào đấu la mình liệt kê trên toàn đại lục. Video còn nhiều thiếu sót, rất mong được sự ủng hộ và góp ý của tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nha!